nhớ rong sai trong này chỉ cái tên trả cho mọi thứ chùa nhớ tao vào tao chế lúc nào giờ Thursday lúc chùa liền đâuวันที่เขาจั่วเลยตีเขาจั่วชอบพันธุ์กับเปล่าอย่างนู้นที่เปล่าเนี่ยจะเกี่ยวกับเขาหรือรู้ไหมว่าไม่ก็จะสิ่งยากว่าเขาหรือยาลุ่นจง Minneapolis รู้เชื่อว่าเขาหรือหัว neighborhood community relations department นู้นเนาะเป็นเขาโปรแกรมยอดโชว์ว่าจั่วเนาะ WXK อีกที่จะส่วนที่ลุ่นจง Minneapolis เขาโปรแกรมหัวกูลุ่นจง Minneapolis เป็นว่าอ๋อเขาจะจังนู้นเนาะชิท่าเราชอบว่าจั่วเนาะอย่าอีกให้จะลุ่นจง Minneapolis senior spare ที่จะได้เล่นต่อยอดเขาลุ่นจง Minneapolis HR bridges họ nói ở họ chỉ chẳng chẳng của mua ở bên đó họ chỉ sinh tổ số hộ cho nó tôi là bé sĩ thà số hộ cho nó nên cháu nếu chỉ ya để thay rồi nó nên ya cháu tôi cộng cho bé nhớ số hộ cho nó sĩ thà thì chú này lúc trong lò thì cháu nhớ tao họ lừa là khi nó sẽ tôi cho cả đó thì cháu nhớ họ chế là nên chừng nông bé là thằng nên cho bé nông chặt chế là gì sửa xí nó là vậy in nó số thì ta chỉ nó cho chán tu nhớ rồi cho sẵn đó rồi nên cháu nếu chỉ cháu nhớ tao vào tao chế ya ta đó là你等交杯的等浪杯了咯，我之后叫你要的太少多了，我找着你错了做多呢都么，把要都要到出国叫呢都把财路贴其他人的，莫过都或去生的出国叫呢贴他都别去他们去，要我 Tina 了 Christina Kendron 照顾我后来我给要弄照片 Minneapolis， 一种现在当你叫你我自己错了做多，要做出国叫呢。ตัวเราไปชิดหายแต่มวลลูกดัชนูอุตุสตงแต่ด้วยเจ้าอีอเปอชาออีเปสุนเจ้าอีอเปอชาออีเปสุนจะให้ได้จีจุดชัวเจ้าของขอไปชิดหาทุนเนาะช่วยอีจะกินอยู่เชื่อเกษาเป้าเกษาตัวเกป้าเกษาป้องจีnhớ lốn trong mình áp lực cái nào cả hậu tôi chẳng xử lâu cái là lùa lâu cái cần đâu ít bữa trái dài thế này mà chỉ bao thì tao đã lốn trong mình áp lực đi hậu tao của tao này trâu ít ở bên ở xa ở gì bên xuống trâu ít ở bên ở xa ở gì bên xuống thì 我找到那叫鸟鸡还打了还贴我找到那这边要找手活脚呢必须他到手活脚呢弄了还找lốn trong Minneapolis 路 community fair 了要 HR bridges 贴路 senior fair nhớ là số chỗ này chỉ có mua ở bên đó họ chụp sinh thật của chỉ thà đó số nó tụi thì ya Christina là ya Tina tụi thì ai Meribat là ya thế cho lên đàn cái thế cho đua thì thế này cho nói cho bé của Hollywood cái nhớ luôn trong Minneapolis ba là mấy bếp sinh nhớ là số nhớ luôn trong Minneapolis chỉ ta là chuyện cho tụi một ba lý tụi chạy lúc đó số chỗ này bé bé đó chỉ thà đó số chỗ này này là nó bé chỉ thà Christina, Tina, please introduce yourself. Welcome to WXK Hmong Radio. Welcome. And, briefly tell us about you and the work that you do in the city's neighborhood and community relations department for our listeners on air. Thank you so much. Thank you, Michael. Well, I'm Christina, and I have worked for the city of Minneapolis for over 23 years. I started in the health department managing programs that support our families. And while in the health department, I worked directly with our city's elders in that capacity. In 2013, I transferred to my current position as your colleague in NCR, Neighborhood and Community Relations, as a senior engagement specialist. And in this role, I continue to work with our city's elders through policy and program recommendations and research. Christina Kendrick, cô tao hậu lửa cho hậu lửa rõ Minneapolis tao năng够差能够被录用了，cô bên theo被录 health department là một chữ sửa cho program là một bát sới rồi cho chị nên hậu của chị nhớ đó录 health department nó cô hậu lửa cho nên lâu nhớ đó被录rõ nhớ rồi xong áp hạ của bé cô long là một chỗ cô khó hậu lửa ta chỉ nó nhớ trong the department of neighborhood and community relations là qua tụ nên là một chữ sinh là một cái một cái cho rằng là một cho rồi cho nên lâu thế đó có lâu hậu lửa nó cố chừng qua hậu lửa đó bây giờ lâu nhưng họ bây lúc rõ nó là một ba cái qua sao cho cái của my policy theo cái cho cho program của cái bảo dùng cái chấp phơi sure. Christina, as the senior community specialist, I'm sure you're very interested in South Minneapolis Senior Fair. What exactly is this South Minneapolis Senior Fairs? Can you help us understand? Or có giờ ít tu và thơ là một hay cho chú là mấy cái sinh là một xí một lù xí cho cái phong dư cho lù trong Minneapolis.
我哋大家我还做路上 Minneapolis 路 senior fair 那你要他去讨个他开了，别人这个等于专业说会就来是了，他是他到什么？ Thanks, Michael. Well, the South Minneapolis Seniors Fair was started a while ago by an organization called AARP, which is a senior serving organization, and Nokomis Healthy Seniors, another organization that serves our city's elders. And this was well before the pandemic. It continues to grow and is now hosted by 3 council members. We have Councilmember Jenkins, Councilmember Koski, and Councilmember Chowdhury. The fair itself is an opportunity to connect with community, learn about resources for older adults, and connect with city services. And although this year the fair is located in South Minneapolis, the fair is open to everyone, including those who are care providers of our elders or have an elder in their life, like a neighbor or parent or grandparent. 我叫 Michael，他 South Minneapolis Seniors Fair 呢，你一邊就係碌個好好 AARP 呢，你係碌個好呢，你落巴車就能留，貼碌個好好Nokomis Healthy Seniors，碌fair 呢都比我哋個 pandemic 啦，但是呢，你真係攞冇貼冇俾到 council member，攞冇住，攞冇我到碌 fair 呢，一度有 council member Jenkins。to all your council member Koski, theo council member Chowdhury. Họ fair nó như họ kể cho nên là một tí tao cho theo một cái sĩ chuẩn cho lũ dây cho là một cỡ cho sẽ tiết kịp ba chùa cho chẳng nên lầu đi trà theo là một tí một cái sĩ chuẩn cho rồi tê kịp ba nhá cho họ lũ rõ. Giờ hai tay xong nó lúc fair nó bên một ô cho tỏ South Minneapolis. Lò lúc fair nóยังkhí đồ chua lên chua tủ nữa. Chua tuổi nó xử lý cho lợi cho nên là một bát tu cho nên lầu lấy cho lợi là mỗi tu nên lầu nhớ cho hồ lợi luôn này lợi cho lợi mỗi tu này lấy tu này bởi nhớ ý gì là lợi cho nên lầu lấy là mua này mua chỉ là mua bao giờ là này tại chỉ lầu. Christina, when and where is the fair, and how can people what can people expect when they attend the fair? Hay cho lu công trình nó là lu fair nó là họ từ theo lu sở từ nhau họ từ bây giờ thì chẳng tin rằng sẽ đầu tuần chỉ có tin là sẽ tu một cổng là này họ yêu lợi yêu bỏ theo là yêu ba tàu theo là yêu cỡ tàu yêu đã chỉ. The fair is located at Diamond Lake Lutheran Church, and the address is 5760 Portland Avenue South, and it's on October 23rd from 9 to 2. There'll be a whole bunch of organizations offering resources, as well as city departments offering information on city services and programs. There'll also be workshops, both in the morning and in the afternoon. There'll be a free breakfast and a free lunch. And it's sure to be an exciting and informative day and a great way to connect with resources as well as to each other. Lúc fair nó nhớ cho tỏ Diamond Lake Lutheran Church chơi nhớ cho chi xa trâu xuân Portland Avenue North South. Lúc cầu thì mình thấy năng bé thầu chua mong sinh dẫn cho ở một tạ sự. Nhưng mà năng đâu cho cầu hậu tua nhớ trong đợt tôi khi cái bát sơ đâu cho nên lâu chỉ ta lên đó số là một cho city department nhớ tôi khi cho tới khủng thế tới program là một bát sơ tàu giống một workshop nhớ cho tôi nhà sơn gió thế nhà tạ sự giống một chai mình chỉ thế giống một su tức gì nếu như ít họ là một bác khi tàu nên rồi thế một họ cái bắt đầu nên rồi sẽ tôi sai số nữa còn này ít họ cái rồi là một sĩ chuẩn cho tới cái ba chùa tàu cho nên. Christina, what about the city of Minneapolis services? Will there be city departments there to provide information and resources for people who come to this event? Hay cho cái bát chùa họ luôn trong Minneapolis một trong làm việc sản xuất này, ở đây cho chơi qua họ luôn nhau luôn trong Minneapolis nó là bắt đầu công theo là bắt đầu kia theo là bắt cho là cho cái bát chùa này chỉ có thể trả tua và khi bù đầu sẽ bỏ theo. Thanks, Michael. The city is a partner. And as mentioned, there'll definitely be other community-based organizations. And
the city will have several of its services that I feel our older adults, our elders will find value in, such as our community navigators who are housed in our city's Department of Community Safety. 311 will not only have information at their table, but they'll also be doing a presentation. Our partner, Common Roots, who provide the city with crisis behavioral response in partnership with our city police, will be there. Interpreters in multiple languages will be there to assist the community as well. So we will have interpreters there for Hmong language. And I was just informed that our Office of Immigrant and Refugee Affairs will also be there with a lot of information on services for our immigrant and refugees, on immigration issues, resource connection, and other services. 我哋嗰啲都係咯，我做咗咪講啦，我哋嗰啲都係咯啦，攞上咯，因為比較酷咯，我做攞 fair 咯，即係啦，因為多一種的啦，我哋做一個共和酷嘅，比mua多一種的啲事，cho nói cho cùng hậu nhớ cho hỗ trợ chứ nó cho nên lâu giờ bỏ tàu hay để tê nó giờ là một bát sớ tàu tàu lại giờ mua là giờ tôi kia cho trả cho nhà là một trò cho nên lâu là bát tàu là lú nên lú giò là như mua cho community navigators là giờ tôi nhớ cho họ là như cho nhớ cho lú là city department nó để tôi kia cho cái sửa sĩ cái nhà sinh nhớ cho họ dây cho thế giờ mua bé ý là giờ mua nhớ trong đời là lúc trông thế là họ dùng là một kia là với presentation kia đó nên thế chỉ ta lên đó là bé là từ khu hoa common roots nó là những yếu tố kia cho tới cái bát sơ tờ sẽ tại giờ mua tính mình đi trả này trả lại ô đi trả cho họ bé cho họ lấy khuôn cho họ bây giờ cho tôi chẳng xử lấy tôi nhân đời tới gì thế giờ muốn xài lúa là xài đến đâu họ luôn là bắt sới cho chị là mình phải xử nhớ cho họ chị cái giờ mua cho nên xài lúa muốn tua nữa thì tại nên là xứ là bây giờ mua cho nên tua tờ lúc không cần immigration refugee affairs tua tôi và khi cho cái bắt chuột cho tôi cho tiếng ngày tôi cần cái bán được thế. Thank you, Christina. Christina, any last words for why any senior can, who can make to the senior fair should attend, and how can they get more information on the senior fair? Có bố mua lưu cơ nó là một thả ra thì cho rong cho nên chỉ cái tên cha của mua hung nhung nè, vậy khó rong chụp lại cho lại tua mù cổng lúc fair nó là giờ tua mù, yếu chủ tua mù cổng lúc fair là vậy khó chơi rong cho lại, giờ thì là sát tàu sao bao gì nó này lại hoàn thiện cái thế tàu gì thì cái thả được bây giờ này chỉ cái tên cha số của chúng. Thanks, Michael. In my experience, the older adults who attend the fair, as well as I mentioned, caregivers, family members, those who have an older adult in their life, are going to find some really good information on city services, of course. I'm really excited that our Office of Immigrant and Refugee Affairs will be there with their information and their ability to connect our community to resources. It's a good way to not only connect with all of the community-based organizations that serve older adults who will be participating in this fair, but it's a great way to connect with our City of Minneapolis. We're actually going to have a panel of elected officials, not the ones who are campaigning, but a panel of elected officials who are there to share information about what they're working on. And they want to hear from our community, especially our community elders, what's important to them. And as I mentioned, we will have language services there. So there'll be an opportunity for our older adults to ask some questions of our elected officials and to get some information as to what our elected officials are working on. And I will be getting you a flyer, Michael, that you'll be able to send out far and wide very, very soon. What cho Michael? Cho đi cụ báo tài là mà cho nên là lời tua đồ nó
thế cho nên ngày sẽ sửa tu cho lâu thế là chỉ tí nên ngày tua cùng cho họ nói thì lấy nha tua cởi tàu mua cùng số trả số giá rong nhớ một bát tàu đó là hay cho hay để lúc rồi nó mua thì cái bát chuột đi trả đó là thế là mua cái là chỉ ta lên đó là xong rồi mua immigration thế là refugee phía lúc không cần đó cho nên làตัวthế làตัวkia cho để mua cái bát chuột đi trả thế cho tao đi trả là một chỗ tới cái bát chuột là chỉ ta lên đó xứ mua cái chỉ做了么就做假出来有了么把刀的就那老，天比如么一个 panel 的么就那个就那处理多呢都那只就爱整有了么，打到有了么是对呢，也就一啲了么对刀了么我那处理，你一多了么kia cho thế là cho nên lâu nó kia sẽ mua đó chi họ chỉnh chỉnh trong lợ thế họ cho cha nhau cho nên lâu là một nô lù sẽ là mua lù đó chỉ là một nô cho nó cho nó chuyện là họ là một nô thế thế cuối chế họ phải ở nó cho con nó mày cầu ấy cái thế mà đi mua cho tờ một trâu lợ. Thank you so much, Christina, for all of the beautiful work you and your team are doing. Greatly appreciate your time. Thank you for taking time off your busy schedule to be with us. Thank you and welcome again. Looking forward for you to come back again and be with us on WIXK. Thank you so much. Thank you for this opportunity, Michael. I appreciate it. Thank you. What cho Michael? 我叫 Christina， 我那整天的爸爸叫我后来我今年弄中美不是整让我爸我叫路上天，我那一弄完的我后来能到底心里真多我。to 过去生的时候，我就那都谈了 WXK 从现在到那出来速度。Dorothy Jackson, welcome back to WXK. It's awesome to see you. 让现在来 Dorothy 的安吉高的时候，我叫那天 Dorothy 要一度是给 recruiter 要到好多种 Minneapolis Human Resources Department 你要到塔造还的。HR bridge 那 human resource bridges 那呢，还做给我一把就个么本事目前好了，我哋 level up your career 那呢，人家拢中 Minneapolis 有冇把到，有啦未必成把，还做前个好了咯，那冇把，说定到底能把你就给有目前好了那有屋里家那些，Dorothy 多做说我叫那了，我做了 Dorothy, please help us remind our audience what do you do as a recruiter for the city of Minneapolis? Scott, what actually Nolan trong Minneapolis na ya itu recruiter ka tsang huli ya chi ta be jan ji ke na cha to. Well, good morning or good afternoon. I'm sorry, Michael. Thank you for having me again. Hello, WIXX. I am so glad to be returning. As a recruiter for the city of Minneapolis, I'm responsible for attracting talent into the city of Minneapolis. So I am always there to help promote current and upcoming career and internship opportunities. I am also a resource for potential applicants, and I provide vital information that is key in our recruitment process. So I'm always out scouting, looking for talent that can come into the city and fill some of our jobs. 我做咪那种选择咪个他见到那种大数嗰種些就解多人知你都好 WIXK 那啲種些你就多我後來我一個 recruiter 呢即係我後來有個一對嘢啦冇貼緊啲呢啦冇後來就好多人 Minneapolis 個啦冇把貼咗係嘅寫咗後來咧只摸呢但是呢貼有摸啲 internship 咧啲一直等啲呢cho tiếng này cũng như khó kể là một khi cho chẳng năng hay chạy thì hậu lửa hay thì khi cho sẽ tên nói đó chi tiết của khi cho tới khủng chỉnh chỉnh là cho lợi hay thì yêu đi trả là thế là một ở đó có chân là một ở hậu lửa tàu thì chỉ ta lên đó sẽ về lên đó để cũng như từ một sáng đó với một chân trần chiến năng ta li And Dorothy, help us understand how long have you been with the city of Minneapolis? Minneapolis So I worked with Ramsey County Human Resources for several years before applying to the position as a recruiter for the city. I've been with the city for about a year and a half now. But Minneapolis has always been my home. So I can now work for the city that I'm from and that I'm invested in. Ramsey County HR tao
đào xong rồi theo vấn đề của là mua phải đâu cho hậu lửa nó là một chuyện hậu lửa trong lúc rõ Minneapolis thì của tàu là cho hậu lửa nó tàu ít trong tàu là thì Minneapolis lúc rõ của nhớ rồi của trong xe để ta xin của họ là một của hậu lửa trong lúc rồi của nhớ trong theo của họ mua cái nó phình nhớ trong theo. Do I think this is the second time that you came up with us on WIXKHR Bridges? The first one happened in May, and you invited listeners and community members to attend. How did it turn out in that first one? I saw HR Bridges rồi nó tiếc rồi thì ở cái tổ đồng hồ what you want to know bên chỉ cái tên trả sĩ thả rồi thì này họ lúc trước thì này họ dùng cái để thả mình chỉ phải là biết sao. Thank you, Michael. So the turnout was actually great. We did the first one North Minneapolis at the Career Force Center in May. The turnout was phenomenal. We had at least over 50 residents that actually got help with their resumes. They sat down, they were able to go to the computer labs, update their resumes, update their cover letters, learn how to interview. Some even got interviews with city departments after they went through this entire process. A lot of people got professional headshots, and then we had a lot of food that we fed to a lot of people. So it was a really great turnout. I'm hoping for a bigger turnout and more people to, be aware and to come to the Southside event as well. But it was such a success that we decided that we had to also do it in the South Minneapolis as well. What's Michael? Họ số thơ bé của nhớ trong North Minneapolis, nhớ trong the Career Force Center, thầu lúc chỉ tình tu, cho nên tôi đỡ như tôi tàu chống câu được thế nào? Bây giờ mua đầu cho nên tôi bây giờ bắt tàu Tshaj chỉ cho lên nên nhớ trong luôn trong nữa là call resume, thế là show là cho cover letter, khi là sẽ là một số sản phẩm đi trả, thì ít cho thì là một sản phẩm đó cho city department đấy xí, cái bây mua nó, mua tàu trong cái li, bây giờ mua giống món nó đâu là, thì bây mua này tôi chống, cái là bây giờ mua cho thay cho hết sa đâu là đấy xí thế, cái vì để họ nói là một tàu trong hay bây giờ chỉ là một order nhớ cho họ South Minneapolis here. And it's a good thing that I thought was in the so that's more technical difficulty now. I thought I like all the contope. All right, Dorothy, can you hear me? I can hear you now, Michael. I think we're back rolling. It's good. We have some technical difficulty with the signal, so it's not us. It's in the air. It's a good thing that Tshaj and the picture more hot to choose on television. More back at the outside or Dorothy did have that side. Go ahead, Pa. Couple no. No, come on. Okay. So,ถ้าเขาเฟียไปว่าที่นี่ตอน North Minneapolis เนี่ยตอน the Career Force Center ทางที่ลิงดูในที่ตัวต่อจงคือเทียไปป้าต่อมาCharlieชี้เจ้าเล่นนึงละโมว่า call เลยจะ resume ละโมป้าเลย show จะ cover letter เทียเลยละโมใช้ละโมสัมภาษณ์เลยจ้าอีเจ้ายังตัวสัมภาษณ์ก็รู้จะ city department ได้ชีเทียไปยังป้าต่อแล้วไว้จะ professional headshot ตัวเลยได้ชีเทียยังมัวร้องหมอนตัวเลยเทียchị nhưng mà mua tàu trong cơ li ấy vì thế nên mua tàu trong hàng biết thế này chỉ là mua tàu gì mua trong nhớ cho họ South Minneapolis here. Dorothy, what kind of job opportunities can a job seeker find in the city of Minneapolis? Hay cho lúc trong Minneapolis, cho nên chỉ có thể cho họ tất toàn chia hậu lửa đó, ya hậu lửa ya họ hậu lửa trong lịch cha, và ya để ít tuần này đang đi sang cho hậu lửa ya lúc trong Minneapolis này, ya hậu lửa họ ya họ trong lịch cha thì mua ya lúc trong Minneapolis. Well, Michael, when people think of the city of Minneapolis, they mostly just think about the Minneapolis police, but also actually the city of Minneapolis has 28 departments. Some of the bigger ones include public works, regulatory services, and public safety. There are also career paths in HR, the area that I work in, civil rights. We have the city attorney's office, the clerk's office, and even in IT. We frequently hire for 911 call takers. That's one of our most entry-level positions that we have that's kind of always posted. All of our opportunities are posted online right now, and we frequently post jobs weekly. So you can always stay updated by checking out our website, signing up for job alerts, and you can also follow us on Facebook and LinkedIn to kind of stay up on current opportunities that are up and coming or currently posted. Michael, thôi cho tí nữa xã cho lúc rõ Minneapolis cho nó chùa xã cho tốt chẳng xử sư
แต่ชิมารู้จอ Minneapolis เนี่ยเนอะไปมั่วนังโกยีรู้ department เดียอีจอเนอะlaw สุรี public works regulatory services แล้วยัง public safety ยังมั่วจอเกี่ยวหรือเนี่ยจอ human services human resource เนี่ยคนในรู้ department กูเขาหรือจอ civil rights city attorneys clerks offices ที่มั่ว IT ที่ชีไปยังtiền của họ luyện chống hạn là một trò thế hàng cơ là một trò bé cho là một tí sẽ tôn trò thầu năng hỗ trợ ý thì họ nói chỉ là entry level cho bé cho để họ luyện nó cho họ luyện nó là như cho nữa thì bây giờ mua cho professional position thế sĩ cho họ luyện bé mua nó giờ bây giờ mua cho online thì bây giờ mua cho họ cho vấn đề đi rồi này là một con tàu bên cho nhớ cho họ Facebook thì nhớ cho họ LinkedIn là một số phải chuột tàu sẽ hay để bên mua cho họ lựa đó chỉ. Dorothy, let's talk about this new initiative that you have created to get resident job ready for a career. What is HR Bridges? Level up your career. 它真的好几千我搞到寂寞那么巴了没被生意，你这个电脑讲巴了都听过。cho lúc chạy nhung một lần thiệt hậu lửa này lấy một thiệt là giá thiệt tàu ba lời tụ khi là giá thiệt tàu ở New York ý à tôi có chỉ mua tôi lên đó HR Bridges thiệt level up có career nó giờ đã chỉ thả được bây giờ cái tên trả tông. Thank you, Michael. So the HR Bridges Level Up Your Career is a career development event that HR is putting on. It takes place on Thursday, October 3rd from 11 a.m. to 2 p.m. Our HR department will be out in the community providing resources to local talent. These resources include resume and cover letter review, interview tips and tricks, applications assistance, or any questions on our whole entire hiring process or application process. Free professional photos or headshots that you can use for personal or professional use. You can post on your LinkedIn or use for business purposes. A free lunch and opportunities to network with hiring managers. Again, that will be on Thursday, October 3rd from 11 a.m. to 2 p.m. It will be held at the Career Force Center at 777 East Lake Street, Minneapolis, Minnesota, 55407. And this event is 100% free. You do not have to register. You just have to show up. What's Michael? They call HR Bridges event on the year to senior to look Thursday lúc cầu thi vấn thi bé thầu có emotion đó cho ở một đại sư cho human resource nó bây giờ mua nhớ trong đời bây giờ là một khi trong lợi thì sẽ là giờ tổng cần cái bá đi trả cho cái bá nó giờ mua xử lý là nó là một bán cho sau resume thế cover letter sai chùa là trong đó anh sẽ cái bá cho cái sắp ha thế là một bá thì giờ phiền đông tới họ lười đi trả bây giờ là họ là một mua cho free professional hết sát rồi lại là một sĩ tàu cho họ là họ link thế là như họ thầu là sẽ họ lười thế giờ thì là mua lúa đó chỉ nông là bây giờ là một bá là tây tàu rồi là thế xử lý là nông sản họ sẽ thành là một phiền họ lười như đi trả tại là sẽ là bây giờ mua su đó là một trò là thế mua chạy nhau cho lại là một sĩ chủ luôn cho chọn manager cho ta toàn tiền của họ luôn nhận nó cho hai đứa nó không đó nó nhớ trong lúc Thursday lúc cầu thi vấn thi bé thôi có emotion đó cho ở một đại sư nhớ trong the Career Force Center South nhớ trong nhớ vô xa East Lake Street Minneapolis Minnesota chi bao xuân xa. Dorothy, what can residents expect when they attend the HR Bridges? Hãy cho thì cho nên chỉ có tên trả thầu lấy tôi một cổng đó là HR Bridges nè, cái giờ lấy bỏ lấy cỡ tao thế lấy bao thế lấy họ sắp bỏ đi trả, có khi sẽ dùng một chỉ bù đó lấy cho nên chỉ có tên trả tua, thì lấy ba tàu đó lấy nè, có thả được biết đâu. Michael, residents can expect an open door to any information they need to present their best selves. This is also an opportunity to ask any questions or get insight from HR professionals prior to applying for a job. So not after you may get a rejection or don't know, the next steps. Before you even apply, we want to be able to be open and transparent with a lot of back-end information that can help you. Even if the career path is not with the city, we still want to provide this opportunity to help our residents apply for government jobs or applying jobs. So a lot of our resources you're able to use at other places and not just with the city. Michael nói họ bé là một
nhưng khi họ trông chạy tỏ rồi nên tua nữa thì bây là một ba sai lỡ thế là một một cái chuyện là ba lỡ thì là một lúa chín nó là bây giờ là một tí tàu cho là cho nên họ là họ HR cho professional họ là giờ tí cho là thế là một lúa chín nó cho hay thì giờ một apply cho họ đi trả này là bây giờ ba là cho tên là ổn định là một apply bây họ nói là giờ hay là là chỉ là một apply cho họ nhất là họ Minneapolis là lấy chỉ tàu là một tàu lửa họ thì bây là một ba cái tàu là cho phần đó cái là ba là ổn định là một apply kia. Dorothy, is this event open to everyone? Because it's in South Minneapolis. It's been held in South Minneapolis. Is it open to everyone in the city of Minneapolis, or just for South Side residents? Can you help us understand? Hay cho họ lúc cũng xem lại được khi nhớ rằng đã South Minneapolis, ở liên chỗ khi cho những cái tên là trả nhau pa, ở đã South Minneapolis là khi đó số lượng số tụi những cái tên trả nhau lúc trong Minneapolis. Michael, this event is open to all. Our first event that we held was on the north side of Minneapolis because that's the neighborhood that I'm from, but we decided to expand to the south. But if you live in the North Metro or the South Metro and you forgot about it last time or you missed it, if you live in St. Paul or in the suburbs, surrounding areas, if you live in a different state and you're coming here, it's open for everyone. There are no limitations to that. Michael, suốt thời bé uo nó chỉ bé uo trong North Minneapolis là do họ chơi event luôn rồi của nhớ rồiแต่ใช่ไหมhọ event nóยังคิดเราไปชวนเล่นชวนตัวทีนึงนะไปยังคิดเราเลยเสด็จจะเลยnhớ cái thứ là lýตัวthì cái tàu kẹp bắt rồi là nhớ cho họ là sa ít rồi sa cổ tế sa cá tế sa nấu bông sa nấu tua làยังคิดเราชวนเล่นชวนตัวthì kẹp bắt rồi là đó. Dorothy, based on what you are sharing with all of us, this is an event that should be an ongoing event to help all residents in the city of Minneapolis. Will you continue these events into the future? Hay cho cái ba chỗ này chỉ có thể trả lý họ có thả được bên nó rồi thì xung quanh này chủ yếu ít họ là một ba chỗ bên này chỉ có thể trả có mua sắm mới là một ba bên này, hoặc là cho công trình này có lúc nào này có mua gì là giá tầm đây là thế à? So we are currently planning to do these just biannually at the moment. They are in the fall and in the spring because that's kind of like the beginning of all like big hiring that we do. But we are working with a plan to partner with the Career Force Center to do them monthly on a smaller scale. We're not there yet. This is our second one. So once we pilot this and we see the need, we can, like a recruiter could, come like every Thursday just to provide some resources. But recruiters are always a resource to help applicants and residents that they can use when you're looking for a city opportunity. Michael, nó bé chỗ mua ở trong sự thầu lối chơi long đồng bóng theo lối chơi long đồng tua vì hệ lối xưa ở lối xưa này lối xưa hệ bé là một tài năng của họ lử bé mua khát nó chơi nhà nó bé chơi nhiều tao hệ sẽ do hệ bé tất cả chơi lử nuốt tới rồi bé mà đi họ và cho chua lúa lì cho họแต่nó bé họ nhiều họ bí xưa chơi sẽ chua sẽ thì tốn cần nâng nhiều trong ly trà thì thằng đó nó chỉ bây giờ bây giờ là một bài cái tàu thế đó thì chỉ sẽ xuống đây một sẽ đi trả cho. Dorothy, for those looking to become a city of Minneapolis employee, what are some of the benefits of working for the city? Hay cho cho nhiều chỉ có thể trả ổn nhưng mà nếu ba sử dụng hoặc là luôn trong Minneapolis na, giờ khi ba chủ trong nữ theo cái ổn nhiều tàu mua nông thị trong nữ chuyện này giờ thì thiết trong nữ giờ thì hoặc là luôn trong Minneapolis na này cho đi có bảo thì có bảo này giờ trong đi trả. Of course, we have great healthcare options and pension plans. We've got paid parental leave. We've got career development opportunities. We've got employee resource groups. You can also always check out our benefits online at our website because I'm not exactly an expert of the benefits, but I do know that I get some of the city benefits. There will also be a table at this event with a benefits specialist there to talk about all of our benefits in depth in case you have any questions. Nhưng mua cái bá rong xử lý healthcare option là do cho cái thầu lâu là so cho pension plan đó mua cái là họ thấy nhớ đôi yêu thầu mua mình nhụa thế
อยู่ละมันยอชอmore career development ที่มัวเราขอเก็บป้าเธอแล้วมันเราจะนึกว่าเขาหลุดจนเลยที่ชิตาเรียนหนังสือในมุงกามันใช้ตัวไปขอเว็บไซต์ในยังวันเราจะเราอยากเพียรจะตั้งจะ有 benefit ไปขอมัวชิตาเรียนเรานู่นเดี๋ยวไปยังมัวอีลูกจงป้าต่อมัวจะที่นึงเรามัวเพียรจะเดี๋ยวได้ benefit ไปยังมัวเรามัวเราจะนึกในเขาอยากจงลิจ่าเที่ย Dorothy, are there job opportunities for youth in the city of Minneapolis? We talked about job, but specifically for our youth in the city, are there jobs available for them? Hay sao bây giờ tu luôn sai luôn này cho không lười này bóng một khi rồi rồi trả thiệt không? Thì ở bên sẽ tập bao. Yes, Michael. We have summer internship programs through Step Up. Step Up is for youth. I actually started as my career in government as a Step Up kid a long time ago. So that is a program that's ran through the summer. Sometimes it goes after the summer for youth between the ages of, I think, 14 to 21. And they have opportunities with like working with the city of Minneapolis, working with our partners, the Minneapolis Park Board, other nonprofit organizations. Step Up is a very successful program for youth that has been going on for a lot of years. And also we have Urban Scholars, which is a program that we have for college students. That's a 12-week program that we run in the summer. There will be someone at the event to talk about Urban Scholars as well, in case anyone is interested. But we do have Step Up and Urban Scholars on our website that you can get more information on. Yeah, good, Michael. Pay more. Tôiจะช่วยไปmore ขอ Step Up program. เขาในนี้เขา program พวกทวินได้รอเลยกูที่เราโตว่าเราเที่ยเขา program นั้นจะโตจนนั่งมั่วกับล็อกชงแล้วมันจะโตนั่งกับอีลูชงมันเป็นจะเขาหลุดจะนั่งเขาหลุดจะเขาหลุดจอเราแต่เดี๋ยวนี้ตัวเขา Park Board เขานำมันเขา program นำมันที่ช่วยเราลูกชงเราเลยนะชิตาเลยนะสำหรับไปเขามั่วขอยี่เขา program โตจะนั่งกับจนที่เชื่อหัว Urban Scholars เนาะprogram นั้นเนี่ยก็เนี่ยการได้ก็รู้อันที่ Dorothy, our listeners who want to get more information on upcoming opportunities and resources, where can they get these info? Hay sao này chỉ có tin trả tất tóm lòng ấy là sắp mua là sắp tàu cho kia hay là tổng tê đó này cái yếu ship ba đó tổng tê ở lúc trong Minneapolis mua ba rồi lại này nhau rồi họ từ nào lấy yon chế trả là tiền trả tàu. First, they can check us out online. They can just Google City of Minneapolis jobs, and it'll come up there. We have a jobs page. Those are going to be all of our open opportunities. Again, you can come to this Level Up Your Career HR Bridges event, which is going to be Thursday, October 3rd at from 11 a.m. to 2 at 777 East Lake Street, Minneapolis, Minnesota. Again, that's going to be from 11 to 2. All are welcome. You just have to show up. And you could also follow us on Facebook and LinkedIn. We post a lot of opportunities and things that are coming up. This event flyer is going to be on our social media. If you just put into the search box on Facebook or on LinkedIn, City of Minneapolis jobs, our page should come right up. And we always are posting things that are coming up. So just to stay current on events and opportunities that are coming. Yeah, so tell me một số phơi thì City Minneapolis job nó thì như tự lo thì họ chỉ ta lên đó là còn một số là biết có website nữa họ chỉ ta lên đó là họ tôi cho nó biết họ level up program bây giờ mua chủ sĩ cho thầu lúc tự sẽ lúc cầu liên vấn thiết kế cầu ý mong cho họ mong ta siêu nhớ cho the Career Force Center South chờ nhớ cho xa East Lake Street Minneapolis Minnesota chỉ bao xuân xa để chỉ ta là một số phơi số một họ search ba sen đầu City Minneapolis jobs là để cho họ lựa nhất họ luôn trong Minneapolis trên tên là nhất tự là thế một số sure họ LinkedIn. Dorothy, thank you so much for coming out, and every single time you're excellent on air with WIXK. Thank you so much for everything that you and your team, and especially for you for developing these strategy to help our resident, all of our residents. So thank you so much for coming out. Greatly appreciate. Looking forward to continue bring you again back to WIXK. So thank you. Have a nice day. Enjoy the rest of the day. Thank you, Michael. Thank you. Cho Dorothy này chừng muốn người chơi chạy nhung cảnh tôi nó biết thật đó số sau tôi cho ra thìต่ออีเปลี่ยนเลยเอาไปวินาทีกูมาแต่ก็เราจะในท่าว่าจอเราตัวหมอป้าที่เนี่ยลงก็นะ Thank you. Thì này chỉ cái tên là trả cho mà muốn chỉ đi bên đó có yêu mua bên đó lục chặt tại khi đó này hay cho luôn trong Minneapolis cho lục chặt tại yêu bút đó làm mấy cái chỉ cái tên là trả họ luôn trong Minneapolis. Để cho mà muốn chỉ đi bên mà cái gì này đó.
kê nhô xia thì chỉ cố trình tua đờ giờ kê lu cũng mua đâu có trình nên nu to sẽ bùa bò có tí lon chỉ cố ý mua để chỉ nó cố ý bỏ tiền nhìn nhô có lu xia thì chỉ cố trình to tiền New York nhớ rằng là cái tên cha cho mọi thứ chuyện nhớ luôn trong Minneapolis luôn bị hùa mai của nhà sinh bây giờ có sự thật cho họ luôn trong Minneapolis cái ba chùa hay cho ba cho con trẻ họ lử thì dùng ba cái chẳng tông tới đi cả cái thì ba tàu chi thôi số đó có thế chúng ta lên tàu nhớ là họ luôn trong Minneapolis nhớ là sau Minneapolis luôn senior fair là thì luôn fair cũng tranh bút cho lâu tôi muốn sĩ công tôi muốn xin thiết cái ba chùa tôi sẽ đào nữa thì mới mua ra chỉ cho nhà tôi biết sự thật ta nên chỉ tao là chỉ phụ được cụ tôi sẽ tông nhà trâu y ở bên ở xa ở y bên xuân trâu y ở bên ở xa ở y bên xuân nên cho nên我只将领到都在的知道都那边是他也打到了热闹你的多这种事情了那在到那出来错了错都路上的黑人呢这个等家的你弄从 Minneapolis Minneapolis 被爬 open house 到路高里的哦那 Minneapolis 3000 open house 呀路高里的哦弄从 Minneapolis 到摸路主角当路你要 third precinct 也打到了ที่คอลมัวอิลู democracy center เนี่ยมัว election เดียเก็บบอมบัดที่เก็บว่าจอมเบย์อยู่บอมบัดเนี่ยเราเขาสตาลินดาเนี่ยมัวเก็บป้าจั่วตรงนี้เนี่ย这个的人长到牙牙的呢ว่าเขาชิมัวเลยเขาเช่านี่มุชีเขาเช่านอนเนี่ยมัวอิลู community space เลยอีเขาเช่าตรงนี้这个的人จัดตัวชีท่าจะเจ้าแต่มันแต่ละไม่เป็นสิ่งเสด็จนั่นคือลินดาตรงนี้นู Wednesday ลูกเก่าลิดีออทจีตังไปเจ้าฟังหมดจะตังไปเจ้าฟังยาจงตู้ขอในตัวกล่องไปย่อลงแต่ขอเช่าMinneapolis American Indian Center ยา EG based on East Franklin Avenue ยามุ่งเรามุ่งหมอผู้โดนในเชอร์นอลูกเชอร์ในตัวกล่องลูกกลมผสมเนาะชิตาเลนตาเทียร์เนี่ยที่ก็ต้องจ่าเดี๋ยวลุงจง Minneapolis เนี่ยนู้จังว่าจะเขาหรือจะเราไม่ไปสั่งเรามุ่งป้าจะให้ที่ยศที่ข้อneglect development 到母中的家里也当地可能要好抽我莫路古ตลาดขี่มอ这种到east the Lake Street แล้ว有没有 develop 了没了没起靠了没我一靠就切到那边被食到时要令到石头个呢我们没得就没时候没主张到了背后的收费弄那些那叫注意中的家那要令到中呢那哈到没cho nên cho chú ý cho họ thì nên bỏ tới họ cho nó có muốn chỉ có là một trong cái giờ này thì nên chỉ bọn tao nên một số thông tin của tao giờ thì chỉ trong thì giờ cũng chỉ tao đó nên một họ đó lúa computer một qua đây survey là chỉ nên một cái mà muốn print out là chỗ này là mà giờ nên nhiều gì đi xí chỉ tao nên nhớ luôn trong Minneapolis là chỉ nó ta to
讲 board state commission 要到好中 Minneapolis 讲 board state commission 嘛叫我摸对 look committee 啦对八本人要好叫 board state commission 要了冇提考虑中 Minneapolis 的我哩呢给我 recreation 呢给到了咪变成都冇优势呢要考虑家那边铁路要你呀还做给哪给主呢要冇哩省的家都正是那种家的这边冇讲 board state commission 但是呢提到好龙中 Minneapolis 要哩好啊 renters protection law, wage protection law, bicycle safety infrastructure law, gender neutral restroom, public art, a ban on hazardous chemical in dry cleaning law, how planning go big climate equity plan law, how to pay sick to save time law, Minneapolis food vision law, 就那样就我的 commission 我more 就种肉，然后第八本能个了，去考虑中 Minneapolis 也可以做那像我牛子了，可以录做哩。第一么程度都做了问题比较了，比较呢，你叫牛子啊，你去帮你今天到啥东周一周下杯一周，周一周下杯一周了呀，你到古都啥东开始了，到周一杯下一杯顺嘛，我你不好，也得你莫些啥肉后就过这个 mission 了8几块。龙中 Minneapolis 还早我搞路时候的莫觉得就路难老了thunderstorm 了 severe storm 了要的给觉得就路难老不了让龙中 Minneapolis 那有我的家呢天元8有今天是这容易家要的那家呢这个的那家保叫路发发我莫那我就老in 都那这个咋的得你去出去嘞那去咋的得是护照我就一了到护照一是顺，一脚趾一脚一是顺，一脚趾一脚可能搞了多来天多8道呢，到家也得么叫大脚路了，好车呢，就今天呢就得车呢等呢得好摸我摸不凶不咚到了15我给你的么那了么。主就想懂得了冇给呢，就你到咋就唱的叫能我后面要弄种，贴到多么讲的可能了，有点到车讲的到，你这个的那咋这给冇了的情况，还这叫 traffic signal 啊，就你冇在就给谁出来，冇就等你等做多大了，你冇人在是那些你也主冇你你输了真的你也到这些。只冇能了，你只冇车了，你嘛冇，还有冇能老了，你就接着能了啦，我对你冇了。你就 treat 了，你就不能，你啥的你要这个blow four-way stop 呢，到底就等人在呢，你来这里车的全部都忙，要的各种动你包了，就那就弄不了，你包了，种动要好个叫个也都直接呢，就讲的要跟那提了比说，讲定要弄动，定要见动的到我你路差背费去打领导了。你话制造的背diameter 大呢，就讲的内主到那么讲的把车道么不正叫拉车了呢，就你接到了city 他 city 黑了 city 嘛多把你车讲的那去打领导要到后面 Minneapolis Park here recreation board 你摸那提了比说了么还早叫我当我要 city 呢，只要那里呢，也要 city on 要叫 boulevard 这叫park property 讲的要龙中 Minneapolis Park Hill Recreation Board 那要那提了比说那么多说讲的天领导都那叫牛自己打领导摸路差的黑的那点要龙中 Minneapolis 你摸 animal control 的animal care 的 control 到这一条路的黑点讲但是呢到每一条能是叫我เรามัวเสียนี่จีก็ต้องจัดเนี่ยสิเลยเดียวแต่ก็มัวที่ตัวเจี๊ยดีแล้วก็จะแพทย์ตั้งอย่างเอาดีเขียนเลยปลอเลยนี่จะแต่เดี๋ยวนี่จะเอาปลอเลยแต่อีเทียนนึงเพลเลยว่าชีเลยแล้วย่อจะตู้จังสื่อว่าใช้เอาที่ใช้เจี๊ยเนี่ยของลุงจงมีเนี่ย plus มีอยู่หัวตัวเนี่ยเดี๋ยวแล้วมัวแล้วก็เนี่ยถึงเนี่ยเลยอุลินอเลยเนี่ยข้อมูลจังของแต่เนี่ยหัวตัวเราเราจะเนี่ย text เราอีออเราจะไปเรานะเรา text เราเตาหูเราเตาmà mua cho nên của họ được nhau luôn trong Minneapolis là do nên thả the animal care Minneapolis animal care thì control mà cho nên thả theo tự chỉ thì yêu là nên thiết chỉ cho lực lượng tụ cho cái khu hì là do cho cái vấn đề như chỉ đạo lên lúc trong Minneapolis mua cái ba chuột cho bây giờ nên chỉ có thể trả tua lúc thì chờ tua chỉ mua đông đảo nhau là thì nhau tôi chọn nhỉ chỉ mua yêu chỉ bao thì mua đông đảo đi cả thì thọ này tôi một cộng cho这给是他
cho cái khi cho ba rồi nên cho chuan nu Monday theo Wednesday thọ ở tầng ta su cho block tầng ta su nhớ đâu họ chơi Minneapolis Office of Immigrant Refugee Affairs Community Office Hour nhớ đâu Career Force đã sau Minneapolis nên giờ nhiều gì nè nên tôi đã con ta giờ chơi nhớ giờ xa East Lake Street xa East Lake Street cho nung bắt đầu thả mình như là chỉ lúc cho li thì nó có bé theo nó có chỉ dạng rồi lúc cho li thì bé cho theo lúc cầu li thì ý là ý là thọ ở tầng sân ta số một số block tầng ta số này một cái ba chỗ đâu单纯的这个等于啥你错了度学了之后呢就有专业学的木他个是人之间的好像肉的里面的肉的他都不了生活就呢他们了 WXK 我多到伦敦 Minneapolis 多到生活就呢都到路的贴到你这个等于啥贴路差到到那的是他个是人之间的好像种甚至多里面的种人家容易错了度